vẽ con thỏ viết một số ba làm tai viết thêm hai số ba khác làm đầu và thân nè viết thêm hai số ba nữa làm tay và chân một số ba nhỏ làm đuôi nè vẽ hai mắt và số ba làm miệng nè vẽ thêm cho bé thỏ một củ cà rốt vẽ lá và thêm vài đường gạch nữa dùng màu hồng tô tai má và miệng nè tô màu cho cả rốt, vì là thỏ bình thường nên ăn cả rốt là xanh. Thỏ bình dương các bạn tô là tím nhé. Các bạn muốn mình vẽ gì nhớ comment nha.